Xin chào tất cả các bạn và chúc tất cả các bạn có một ngày tuyệt vời đẹp trời. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn tất cả các bạn làm phân hữu cơ vi sinh từ lục bình và chuối. Những cái nguyên liệu có tự nhiên mà bạn có thể tìm kiếm ở bất cứ nơi nào. Khi mà bạn tìm kiếm lục bình và chuối á, thì bạn cũng nên để ý một chút là lục bình nó sinh trưởng ở cái nguồn nước như thế nào. Hạn chế việc mà nó sinh trưởng trên khu vực sử dụng quá nhiều thuốc bảo vệ thực vật và thuốc diệt cỏ nha. Lục bình nó sẽ hấp thu một lượng nhỏ trong đó, vì lục bình là cây thủy sinh mà đặc tính của nó là lọc nước rất là nhiều. Nó sẽ hấp thụ những cái kim loại rồi những cái bã mùn và một số loại chất gọi là không tốt để vào chính bản thân nó và làm cho nước trong sạch và tốt hơn. Còn chuối thì bạn có thể tìm kiếm ở những cái vườn chuối Tây Thái Lan, chuối sứ, chuối xiêm. Hạn chế việc kiếm chuối tiêu hồng và chuối già Nam Mỹ nha, vì những cái loại đó thường trồng độc canh số lượng lớn và họ có phun qua một số loại thuốc diệt sâu bệnh và bọ nhảy chuối á. Lục bình thì bạn cũng có thể sử dụng lục bình tươi và lục bình khô. Riêng mình thì mình có cái nguồn lục bình từ dưới hồ mình và dưới mương mình á, thì mình sẽ vớt lên. Khi mà số lượng của chúng nhiều mình sẽ vớt lên và bắt đầu mình sẽ qua cái vườn đầu tiên của mình mà mình trồng chuối Tây Thái Lan á, thì mình sẽ chọn những cái quầy chuối mà chín và nó không được đẹp. Những cái quầy đẹp thì mình sẽ bán ra thị trường, và những quầy mà xấu thì mình dành để cho ốc ăn. Và những cái quả nào mà gọi là cực xấu luôn thì mình mới dành để chế biến phân hữu cơ vi sinh. Các bạn có thể lấy một cái thau, một cái xô hoặc một cái nền khô ráo, rồi các bạn cho hỗn hợp chuối và lục bình. Có thể là lục bình tươi, cũng có thể là lục bình khô. Tuy nhiên thì các bạn nên chọn lục bình khô nha, vì khi đó chúng đã bắt đầu có dấu hiệu hoi mục rồi, chúng đã rút nước trong cơ thể ra rồi, thì các bạn trộn với chuối. Các bạn có thể cho thêm một chút men vi sinh, một chút phân vi sinh hữu cơ, có thể là phân gà, phân bò, hoặc là một chút bã xác của cơm rượu. Các bạn đã lên men và qua nấu á, các bạn có thể tới những cái lò mà nấu rượu hoặc là xác bã bia thì các bạn mua hoặc các bạn xin tùy vào cái khu vực mà các bạn sinh sống nha. Thì sau đó các bạn trộn chung một hỗn hợp với nhau và các bạn đậy. Chuối thì các bạn có thể để nguyên, nhưng mà tốt nhất là các bạn tách vỏ ra và tách trái riêng ra. Trong chuối có chứa rất là nhiều kali và rất là tốt cho những cái loại cây trồng mà có sắc tố màu đỏ. Rồi sau đó là các bạn ủ nó các bạn sử dụng là bao như mình nè, hoặc là các bạn sử dụng cái gì đó chụp lại, ủ trong vòng tầm 15 đến 30 ngày. Nếu các bạn có thời gian tốt nhất thì các bạn ủ trên 2 tháng cho mình. Nhưng mà riêng bản thân mình thì bây giờ không đủ nguồn để cung cấp cho cái mảnh khu vực vườn của mình đang canh tác, nên mình ủ ngắn thôi, 15 đến 20 ngày là mình đem ra sử dụng rồi. Thậm chí có một số khu vực là mình đắp tươi luôn, mình không có ủ nữa các bạn. Vì bây giờ là mình đang trong quá trình bắt đầu khởi nghiệp thì mình không có nhiều thời gian để nghiên cứu bơm cái phần phân vi sinh này. Nhưng mà cái phân vi sinh hữu cơ này thì mình có thể bón trực tiếp, nhưng mà thời gian mà cây hấp thụ nó sẽ lâu hơn. Và khi mà các bạn bón trực tiếp ra cây giống như thế này nè, các bạn xem là những cái cây mướp mà mình bón hỗn hợp của mình nè, những cái lục bình này là đã được ủ qua chuối và một số loại phân vi sinh nha các bạn. Và phân vi sinh trong đó là mình sử dụng một ít phân gà. Đây các bạn thấy đây, coi các bạn thấy không, cái khu vực rễ của nó nè nổi trắng lên hết đấy các bạn ha, rất là tốt luôn. Các bạn thấy khu vực này là nó không có rễ, mà khu vực mà được đắp hỗn hợp phân lục bình, chuối và vi sinh ra nè, các bạn thấy rễ nè. Và trên cái nền đất đá Hà Ly này các bạn thấy là rễ mướp ăn rất là sâu luôn nè, đi ra bề mặt nè. Đã nói về nông nghiệp hữu cơ thì các bạn phải sử dụng phân bón hữu cơ nha. Có thể là các bạn mua trên thị trường, cũng có thể là các bạn tự nghiên cứu ra một loại riêng biệt. Mình vẫn khuyến khích các bạn là tìm tòi, nghiên cứu và phát triển một cái sản phẩm hữu cơ riêng biệt trong cái khu vực vườn của mình. Vì sau này khi mà bạn xây dựng cái kênh thương hiệu, bạn xây dựng cái kênh nông sản sạch của bạn, bạn có những cái phương pháp, những cái cách thức hoạt động, những cái gọi là nghiên cứu của bạn ra, những cái tư duy sáng tạo của bạn từ chính bản thân của bạn sáng tạo ra, thì nó sẽ thu hút người dùng và có những cái trải nghiệm
cho cái người sử dụng tốt hơn, cũng như chính bản thân bạn mà trong quá trình bạn làm nông nghiệp á, mà bạn luôn luôn có cái trí tò mò sáng tạo thì con người bạn lúc nào cũng tràn đầy năng lượng và hưng phấn lắm các bạn. Cảm giác giống như là một ngày mới mà mình nạp năng lượng, nạp năng lượng, và giống như là túi bạn lúc nào cũng đầy tiền, cảm giác y chang vậy các bạn. Minh chứng cho loại phân bón vi sinh hữu cơ mà mình nghiên cứu ra là mình áp dụng trên cái khu vực vườn của mình. Bạn thấy những cái cây mướp, những cái cây dưa leo, rồi những cái cây chuối rất là xanh tươi tốt, rễ chúng phát triển rất là đồng đều, và mình không sử dụng phân bón hóa học, rồi mình không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật luôn. Bây giờ á, mọi người nói là sâu bệnh nó sẽ ăn sao, mình nói là bây giờ em trồng 100 cái cây, em cho 70% luôn là bị sâu bệnh tấn công thời gian ban đầu nha các bạn. Rồi sau đó nó sẽ bắt đầu chim chóc nó tập trung về, khi mà sâu nhiều chim chóc nó tập trung về, nó ăn sâu, nó làm tổ, nó phát triển. Rồi ong bướm tập trung về, thì sau một thời gian nữa thì từ 70% đó nó sẽ chuyển qua tầm 60%, 50%, 40%, 30%, 20%, và mình kiểm soát trong vòng 20% là đẹp rồi các bạn. Vì bây giờ đây là tự nhiên, các bạn ăn một phần, các bạn phải trả về một phần cho tự nhiên, chứ các bạn không thể nào diệt hết sâu được. Nếu mà một ngày nào đó không còn con sâu nào trên trái đất này, nếu một ngày nào đó không còn cây cỏ nào trên trái đất này, thì bạn sắp bước vào vấn đề là diệt vong rồi đó. Mình xin hứa luôn. Vì bạn thấy không, bạn diệt cỏ, cỏ nó vẫn mọc. Thay vì diệt cỏ thì bạn hãy học cách hạn chế sự phát triển của cỏ, chọn loại cỏ nào thích hợp để phát triển và lớn lên trong khu vực vườn của bạn, để nó hấp thụ, nó quang hợp, nó phủ mặt đất, rồi nó khi mà bạn cắt xả nó lại á, nó trả thì lớp sinh khối, lớp mùn hữu cơ tốt hơn cho miếng đất của bạn. Vì vậy cỏ là một điều rất là quan trọng. Bạn phải học cách kiểm soát cỏ, học cách phát triển những ý tưởng tư duy, phát triển những cái nghiên cứu về phân hữu cơ vi sinh. Rồi bạn xây dựng một cái hệ thống vườn mà trong đó những cái cây tầng cao, cây lấy gỗ, cây ăn quả, cây ăn trái, cây dây thăng leo, cây mặt đất phối hợp với nhau, kể cả cây thủy sinh nữa. Như các bạn thấy là lục bình và rau nhút ở dưới hồ mình, là khi mà số lượng chúng nhiều mình sẽ vớt lên và làm phân bón hữu cơ vi sinh để bón trực tiếp cho những cây trên bờ. Và những cái phụ phẩm giống như là mướp, dưa leo này các bạn, là loại không đẹp nha, loại mà bị ong bướm chích đó, thì mình sẽ xắt nhỏ ra, mình quăng xuống cho ốc ăn. Và những cái thứ mà ốc ăn không hết đó, nó sẽ lắng xuống dưới mặt nước đó, nó sẽ tạo lớp bùn hữu cơ đáy để cho những cái vi sinh vật đáy nó phát triển. Và lục bình và rau nhút sẽ dựa vào cái hỗn hợp và mùn hữu cơ đó lại tiếp tục phát triển, và cái chu trình nó cứ lặp đi lặp lại. Rau thủy sinh mọc đầy vớt lên làm phân bón hữu cơ cho cây trên mặt đất, rồi những cái phụ phẩm của cây mặt đất quăng xuống cho những cái con ốc, con cá trong nước ăn. Rồi những cái phụ phẩm mà nó ăn không hết, nó chìm xuống, nó lại làm lớp phân hữu cơ vi sinh cho những cái cây thủy sinh nó phát triển. Và cái chu trình nó cứ lặp đi lặp lại. Và khi mà bạn canh tác ở trên cái khu vực vườn như vậy, con người của bạn sẽ cảm giác tràn đầy năng lượng, cảm giác hưng phấn, cảm giác trí tưởng tượng tò mò của bạn nó sẽ phát triển. Vì khi mà bạn quan sát quá trình và chu trình phát triển của một cái cây, từ lúc mà bạn gieo hạt cho đến khi mà nó thu hoạch, rồi lại khi mà nó hết cho thu hoạch, nó tàn, bạn dọn tàn tích của nó trả về cho đất, rồi tiếp tục một cái mùa vụ mới. Thì cái con người của mình sau khi mà mình trải qua một cái chu trình tự nhiên, thuận tự nhiên như vậy, thì mình cũng vậy, mình học tập, lao động, sáng tạo, tạo ra nhiều giá trị, rồi mình lại phân phát giá trị đó cho mọi người. Rồi cuối cùng những cái giá trị đó một ngày nào đó nó sẽ quay trở lại với bạn, và bạn lại tiếp tục một hàng dọc mới. Bạn gieo cho mình một cái tư tưởng tích cực thì con người bạn lúc nào cũng tích cực lạc quan hết các bạn, luôn yêu đời. Dù trong hoàn cảnh nó có khó khăn như thế nào thì bạn hãy lên cho mình một cái tầm nhìn 10, 20 năm sau. Mình luôn luôn có một cái câu hỏi trong chính bản thân mình rằng, nếu ngày hôm nay mọi việc khó khăn, rồi ngày mai thì sao? Năm sau thì sao? 10 năm sau thì sao? Thậm chí 10 năm sau mình làm gì nhớ khoảng cách hôm nay mình nói chuyện với các bạn. Tuy nhiên thì nếu hôm nay có một cái nội dung mà mình đăng lên, thì 10 năm sau khi mình nhìn lại cuộc đời mình, 10 năm sau của mình sẽ nói, ồ, lúc trẻ hơn đó mà ông phấn đấu như vậy á, 10 năm này ông mới có cái thành tựu như thế này nè, 10 năm này ông mới có cái trải nghiệm như thế này nè, hơn mà ông phấn đấu và ông ghi lại cái khoảng cách đó. Thì mình cũng khuyến khích tất cả các bạn hãy trong cái nền kinh tế mà từ nông nghiệp chuyển qua công nghiệp, chuyển qua dịch vụ, chuyển qua công nghệ, và cuối cùng là nền kinh tế sáng tạo như hiện tại. Bạn thấy mỗi cá nhân
có một cái khu vực làm việc ở ngoài thực tế và một khu vực làm việc trên internet, những cái mạng xã hội truyền thông. Nếu mà bạn tham gia vào nền kinh tế sáng tạo, bạn tạo ra những cái tư duy tốt, những cái ý tưởng tốt, tạo ra những cái điều luôn luôn lạc quan, năng lượng lạc quan tích cực, thì sẽ giúp cho mọi người có một phần nào đó giảm bớt áp lực của cuộc sống. Và khi họ thấy bạn vui vẻ tích cực, làm những điều mà người khác cũng thích, thì họ sẽ vui vẻ và thu hút bởi cái sự năng lượng tích cực của bạn. Và nơi nào có sự thu hút, nơi nào có lưu lượng truy cập, nơi đó dòng tiền sẽ đổ về. Bạn cứ để ý một điều, nơi nào có cái số lượng người theo dõi, nói chuyện, quan tâm về cái chủ đề đó, thì cái khu vực đó, nơi đó, con người đó sẽ luôn luôn giàu có, vì cái dòng tiền họ đổ về chỗ đó các bạn. Dòng tiền đổ về là do những cái nhà quảng cáo tập trung để quảng bá sản phẩm của họ. Vì thế mà nếu như có thể, bạn nên có một cái kênh thương hiệu. Có thể là mạng xã hội này nọ, cái nào mà bạn thích thì bạn cứ tạo một vài cái video có giá trị, bạn đăng lên mỗi ngày, hoặc là 2 ngày một lần, một tuần một lần cũng được. Thì nó sẽ lưu trữ khoảnh khắc của bạn đến với trải nghiệm của cuộc đời này. Và sau thời gian mà bạn lớn lên, bạn phát triển, thì cái kênh thương hiệu của bạn cũng phát triển. Những việc bạn làm sẽ có ý nghĩa hơn và tạo ra giá trị cho mọi người hơn. Lúc đó thì bạn sẽ có một cuộc sống đủ đầy hơn. Nếu mà bạn giúp người khác có cuộc sống đủ đầy, vui vẻ, làm cho người ta luôn có cảm giác lạc quan và cung cấp nhiều giá trị cho mọi người, thì bạn sẽ luôn luôn giàu có và đủ đầy. Cuối cùng, chúc cho tất cả các bạn có niềm đam mê với nông nghiệp sạch, nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp sinh thái, vườn rừng, luôn luôn đam mê, luôn luôn nhiệt huyết, luôn luôn tìm tòi, sáng tạo, phát triển những ý tưởng mới. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong nội dung tiếp theo. Và mình là Phạm Trung Hậu, mình là kênh Nông nghiệp Mới. Nhớ cho mình một like và bình luận dưới phần ở dưới để xem thử cái ngành nông nghiệp, cái hướng đi mình chọn nó có nhiều sở thích đối với tất cả các bạn hay không nhé.